Tiếp theo thí nghiệm hôm qua thì thầy Mộ Long xin thí nghiệm cái âm ly. Cái âm ly 110 á, là 300W. Thì mình có thể hát được, nhưng mà mình dặn lớn quá thì nó sẽ bị nghĩa là bị ù tiếng. Có nghĩa là bây giờ mình thử cái này đi ha. Cái âm ly này là 220, nhưng mà mình cắm điện 110 dặn nó ù. Nhưng mà các bạn có cái loại 110 thì ok. Chưa kiếm được cái viết từ để chúc mừng sinh nhật Lazada 10 tuổi. để sửa đổi công điện, hãy đảm bảo rằng dây nguồn của bạn là tốt. Các bạn hãy tháo banh chành để chúng ta có thể đo đạc các đường dẫn từ bên ngoài vào. Các bạn phải biết dò dây. Một kinh nghiệm sửa máy của tôi cho rằng bo mặt có rờ le, chứng tỏ rằng rờ le đóng thì máy mới hoạt động. Bật chế độ quan sát lên xem có sợi dây nào bị xúc, bị lỏng mạch ra không. Đây là một cảm biến rất quan trọng khi nồi của chúng ta vừa chín hoặc là đã chín, thì bộ cảm biến này nhận phần này bỏ.